Cô gái đáng thương này tên là Tân Chi Hạ. Cô ấy đã bị sảy thai 4 lần. Khó khăn lắm mới mang bầu được đứa bé thứ 5 này, thì cô lại phát hiện ra tên chồng cặn bã của cô lại có người phụ nữ khác ở bên ngoài. Hóa ra hắn lấy cô chỉ vì tài sản nhà cô. Cũng chính hắn là kẻ đã hại chết bố mẹ cô. Sau khi đã hại cô tan nhà nát cửa, hắn và người tình của hắn còn muốn đợi đứa con trong bụng của cô chào đời, sẽ cướp lấy con của cô để lấy máu cuống rốn chữa bệnh cho con của bọn chúng. Để tiện bề hành động, bọn chúng còn làm giả bệnh án tâm thần để có thể giam giữ cô, đợi khi cô sinh xong sẽ cướp lấy đứa bé rồi đuổi cô đi. Cảm giác tội lỗi và đau khổ khi đã dẫn giặc vào nhà khiến cô không thể chịu đựng thêm được nữa, cô càng không muốn con của cô sau khi sinh ra lại bị bọn chúng lợi dụng hành hạ. Vì vậy, cô quyết định cùng con giải thoát khỏi thế giới kinh tởm này. Tân Chi Hạ, cô lại dám tự sát. Dù tôi có biến thành ma cũng không tha cho anh. Cứ tưởng cuộc đời cô cứ thế chấm dứt tại đây, nhưng ông trời đã thương tình cho cô được trùng sinh vào một cơ thể một cô gái khác. Cô ấy cũng tên là Chi Hạ, Kỷ Chi Hạ, là tiểu thư của tập đoàn Trấn San, một trong những tập đoàn lớn mạnh nhất toàn quốc. Cô gái đó cũng vì bị tên cặn bã lừa gạt tình cảm nên đã nhảy sông tự vẫn, bây giờ cô có được cơ hội sống lại lần nữa, cô nhất định sẽ khiến những kẻ cặn bã đó phải trả giá. Hạ Hạ, con là con gái độc nhất của Kỷ Trấn Sơn ta. Tất cả mọi thứ của ta đều là của con đó. Con cảm ơn bố. Vài hôm nữa bố sẽ tổ chức tiệc chiêu đãi, mời toàn bộ những người nổi tiếng trong toàn thành phố đến tham dự. Long trọng tuyên bố Kỷ Chi Hạ con chính là người đảm nhận vị trí giám đốc điều hành của tập đoàn Trấn Sơn. Vâng ạ. Nếu ông trời đã cho tôi được sống lại, Diêm Thiếu Quang, tôi nhất định khiến anh phải trả giá. Ngày hôm sau, tên Thiếu Quang đã nhận được thiệp mời. Ba người bọn chúng đắc ý cho rằng địa vị của bọn chúng đã được thăng hạng, vì được mời đến bữa tiệc của tập đoàn top đầu toàn quốc. Hạng người như chúng sẽ không từ thủ đoạn để leo lên cao, muốn nhân cơ hội này có thể hợp tác với tập đoàn Trấn Sơn. Sau khi hại chết Chi Hạ, bọn chúng không chỉ không cảm thấy tội lỗi, mà còn muốn dùng chiếc vòng cổ đá quý của cô để đi đến đó có thể khoe mẽ. Nhưng bọn chúng không hề biết rằng quả báo sắp ập đến, hại người ắt sẽ phải trả giá. Đến ngày tổ chức bữa tiệc, khi tên Thiếu Quang và đàn bà của hắn đến trước cổng biệt thự, thì bị bảo vệ ngăn lại nói phải để xe ở ngoài và đi bộ vào trong. Căn biệt thự rộng lớn như vậy, dù hai người họ không muốn nhưng để không phải ra về tay trắng, nên phải làm theo yêu cầu của chủ bữa tiệc. Nhìn bộ dạng của chúng bây giờ đã chưa bằng một phần thê thảm, vậy mà chúng đã gây ra cho Chi Hạ rồi đến một chút áy náy cũng không có. Bọn chúng sẽ chính thức bước vào cạm bẫy trả thù mà Chi Hạ đã tạo ra cho chúng. Khi bước vào kế hoạch trả thù của Chi Hạ, bọn mày sẽ sống không bằng chết đó. Cứ vậy, bọn chúng đi bộ suốt từ ngoài cổng vào trong. Nhưng sau khi hai người họ đang đi bộ vào đến nơi rồi, bỗng có một chiếc xe từ phía sau đi đến khiến bọn chúng ngớ người ra. Tất cả mọi người đều được đi xe vào trong và được tiếp đón rất ân cần. Hỏi người ở đó thì mới biết hóa ra không có quy định phải để xe ở ngoài rồi đi bộ vào trong. Hai người không hiểu nổi, nếu ông Kỷ đã hiếu khách như vậy, tại sao bảo vệ lại chỉ hành hạ mỗi hai người họ chứ? Mọi thứ cô giao phó, tôi đã sắp xếp xong xuôi. Người cũng đã đến, đang đi gặp chủ tịch rồi. Được, tôi biết rồi. Diêm Thiếu Quang. Cuối cùng chúng ta cũng gặp lại rồi. Lúc này trong phòng chủ tịch, Diêm Thiếu Quang đang lấy lòng ông để có thể hợp tác với tập đoàn Trấn Sơn. Nhưng chủ tịch nói hiện giờ con gái ông đã trở về, mọi chuyện sẽ do cô tiếp quản. Có thể hợp tác với hắn hay không đều phụ thuộc vào cô. Bên phía người tình của hắn, ta đang đi khắp nơi khoe mẽ chiếc vòng cổ đá quý đã lấy được của Chi Hạ. Các cô gái xung quanh nhìn thấy liền biết đó là chiếc vòng cổ quý giá trị lên đến 30 triệu đô. Bọn họ vô cùng ngưỡng mộ cô ta khi được làm vị hôn thê của Diêm Thiếu Quang. Nếu họ biết đằng sau sự hào nhoáng đó là lòng dạ của những con rắn độc, chắc chắn họ sẽ không còn dáng vẻ ngưỡng mộ đó nữa. Khi cô ta đang định chụp ảnh tự sướng thì Chi Hạ đi đến đằng sau ta, khiến cô ta sợ thót tim liên tục gọi tên Tân Chi Hạ. Nhưng Chi Hạ vờ như không quen hỏi han quan tâm ta. Sau đó cô ta tự trấn an rằng Tân Chi Hạ đã chết, người trước mặt chỉ là có khuôn mặt giống với Tân Chi Hạ thôi. Lúc này cô ta mới phát hiện ra hai người họ lại có chiếc vòng cổ đá úy giống hệt nhau, liền hống hách chất vấn Chi Hạ. Nhưng ta lập tức bị cô dọa cho khiếp vía mà ngã xuống hồ bơi. Chi Hạ bây giờ đã không còn là cô gái nhỏ bé có thể dễ dàng để ta trà đạp nữa rồi. Sau khi lên bờ, cô ta liền đi mách với Diêm Thiếu Quang về việc có người giống hệt với Tân Chi Hạ, nhưng hắn sống chết không chịu tin lời ta, cho đến khi cô thản nhiên xuất hiện trước mặt hắn, khiến hai người sửng sốt mà nhảy bật dậy. Nhưng lúc này cô đã không còn là Tân Chi Hạ yếu đuối dễ dàng để bọn họ chèn ép nữa, giờ cô đã là Kỷ Chi Hạ, người thừa kế của tập đoàn Trấn San, một thiên kim tiểu thư cao quý quyền lực. Hiện giờ, hai người họ vẫn chưa biết thân phận của cô. Tình nhân ngạo mạn nói rằng, chiếc vòng cổ này là bản giới hạn duy nhất trên thế giới, là đồ của chồng cô ta tặng. Còn khinh thường nói cô là đồ không biết xấu hổ khi suốt ngày đeo một chiếc vòng cổ giả như vậy. Thấy vậy, mấy cô xung quanh không biết gì, cũng hùa theo chế giễu Chi Hạ đeo đồ giả đến đây, để quyến rũ mồi chài các đại gia. Nhục mạ cô là người ham hư vinh phù phiếm. Nhưng cô cũng không thèm chấp nhặt với bọn chúng. Tình nhân kia vẫn không chịu bỏ cuộc, muốn sỉ nhục cô đến cùng. Đúng lúc này chủ tịch ra đến nơi, đến bên cạnh Chi Hạ. Thấy Chi Hạ gọi ông ấy là bố, thái độ tên cặn bã kia liền thay đổi. Lúc này, trợ lý của Chi Hạ đến báo cáo với ông về chuyện chiếc vòng cổ, khiến ông rất không hài lòng với bọn chúng.
mặc cho Diêm Thiếu Quang ra sức chữa cháy đổ lỗi cho bên sản xuất. Nhưng con ả nhân tình kia không biết điều còn cố chấp cãi bướng. Chiếc vòng cổ đá quý duy nhất trên thế giới này có mã vạch ở mặt sau, của cô ta không hề có. Đến lúc này ả ta mới chịu ngậm cái mõm chó của ả lại. Câm nín không dám nói thêm câu nào. Cuối cùng lại tự kéo bản thân và thằng chồng cặn bã cùng nhau ê chề nhục nhã. Sau khi xấu hổ không biết giấu mặt vào đâu, sợ đắc tội với chủ tịch, hai người họ mới cúi đầu mà xin lỗi Chi Hạ. Hoàn toàn quên đi vẻ mặt hống hách kiêu ngạo vừa rồi của bọn chúng, bày ra bộ mặt cún con nịnh chủ vô cùng kính cẩn. Cô cũng không thèm nói nhiều, chỉ muốn trực tiếp mua lại chiếc vòng của ả ta, để không phải đụng hàng với loại người đó. Thấy vậy bọn chúng liền bị á khẩu vì xấu hổ. Sau khi biết được thân phận của cô, hắn vẫn muốn dùng mưu kế như đã dùng với người vợ cũ mà hắn đã hại chết. Nhưng hiện tại, người trước mặt hắn là Kỷ Chi Hạ, chứ không là Tân Chi Hạ ngu ngốc ngày xưa từng bị hắn thao túng lừa gạt nữa. Cô muốn hắn lau giày cho cô thay lời xin lỗi. Hắn không nhịn nhục được, liền oán thán cô rõ ràng đang nhắm vào hắn. Nhưng khi cô nói về việc hợp tác làm ăn, hắn liền tươi cười nâng niu bàn chân cô nhẹ nhàng lau sạch. Thấy bộ dạng hắn bây giờ, khiến cô phần nào được hả hê. Mọi thứ chỉ mới bắt đầu thôi. Sau khi lau sạch, hắn liền ngẩng lên nịnh nọt, nhưng lại bị cô hất nước vào mặt khiến hắn nổi đoá lên muốn đánh cô. Đúng lúc này bố cô đến nơi, cô liền nũng nịu kể lể với ông rằng hắn đã bắt nạt cô, khiến hắn vô cùng uất ức. Nhưng cô là con gái cưng của ông, việc hắn định ra tay đánh cô đã rành trước mắt. Dù hắn có nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa sạch được tội. Mặc cho hắn hết lời giải thích với ông rằng Chi Hạ là người sỉ nhục và gây khó dễ cho hắn, thì ông cũng nói dù cho đó là thật thì hắn cũng phải chịu. Giờ hắn đã dọa bảo bối của ông sợ hãi, ông sẽ không bao giờ hợp tác với tập đoàn Du Hoa của hắn. Nói xong, ông liền đuổi hắn đi. Biết có nói thêm cũng vô dụng, hắn chỉ đành nhục nhã nhìn cô đắc ý, nuốt cơn tức này mà ra về. Sau khi hắn và cô ả kia bị đá ra khỏi biệt thự, ả ta ấm ức vì liên tục bị sỉ nhục trước đám đông, muốn quay lại trả đũa cô, liền bị hắn chửi cho một trận. Hắn chất vấn tại sao vòng cổ ả ta lấy của Chi Hạ lại là hàng giả. Hóa ra cô ta đã lén bán chiếc vòng cổ thật, vậy nên hôm nay mới tự rước nhục vào thân. Ả ta không dám để cho hắn biết, liền nũng nịu tỏ vẻ yếu đuối với hắn. Hắn không chịu được mối nhục này, liền muốn tìm cách trả thù Chi Hạ. Phía bên này, tất cả những gì vừa diễn ra đã bị một chàng trai ở tầng trên chứng kiến. Sau khi chỉ còn một mình cô, anh ta liền đi xuống khen ngợi diễn xuất đỉnh cao của cô. Anh ta thích thú trêu chọc cô, nhờ cô truyền dạy kỹ năng lật mặt như lật bánh tráng cho anh. Thấy cô nói sẽ mất phí, anh ta liền muốn đưa cho cô danh thiếp, bất cứ khi nào thiếu tiền cũng có thể tìm đến anh ta. Hóa ra anh ta là Phó Tư Dã, chủ tịch tập đoàn Phó Thị. Nhưng điều đó cũng không khiến cô đếm xỉa đến, trực tiếp ném trả lại danh thiếp cho anh ta rồi rời đi. Buổi tối, sau khi biết Diêm Thiếu Quang đang ở quán bar, Chi Hạ liền kéo theo hai người em họ của cô đến đó. Hóa ra hắn đang ở đây tiếp rượu lấy lòng đối tác của hắn. Có vẻ bà ta không quan tâm đến chuyện hợp tác, mà chỉ hứng thú với thân thể của hắn. Chỉ cần hắn đồng ý, bà ta sẵn sàng hợp tác làm ăn với hắn. Thấy vậy, dù trong lòng hắn cảm thấy rất ghê tởm nhưng vẫn phải chịu đựng để bà ta sờ soạng. Chi Hạ ở ngoài đã cho người lén quay lại hình ảnh của bọn họ ở trong đó. Cô thầm mừng trong lòng, thật không ngờ hắn cũng có ngày này. Trong khi cô đang ngồi cùng em trai, thì em gái của cô lại đang ở bên kia tán tỉnh một chàng trai. Thật trùng hợp, đó lại là Phó Tư Dã mà cô vừa gặp lúc sáng. Thấy vậy, cô liền hiểu lầm anh là một tên trăng hoa, đến đây để trêu hoa ghẹo nguyệt. Nhưng cô không biết rằng anh không hề có hứng thú muốn nói chuyện với cô bé, chỉ muốn đuổi cô bé đi. Cô bé không chịu, cứ bám giết ở bên cạnh khiến anh khó chịu muốn rời đi. Nhưng khi anh vừa quay người lại, liền nhìn thấy Chi Hạ đang ngồi ngay gần đó. Vừa nhìn thấy cô, anh liền thay đổi sắc mặt, rất để tâm đến việc cô đến đây làm gì. Lúc này, hắn cũng đã nhận được tin Chi Hạ đã đến đây, liền cho người đem rượu đã hạ xuân dược đến cho Chi Hạ uống. Thấy không phải rượu của mình nên Chi Hạ liền nghi ngờ, nhưng hai đứa em báo của cô cho rằng đó là rượu của bạn tặng, liền không nghi ngờ mà nhận lấy. Sau khi Chi Hạ uống xong liền thấy nóng nực trong người, nên muốn vào nhà vệ sinh. Vừa đến cửa, cô liền nghe thấy tên Diêm Thiếu Quang đang lên kế hoạch chuốc thuốc cô, sau đó sẽ nhân lúc cô bất tỉnh mà làm chuyện đổi bại, rồi ghi lại hình ảnh của cô. Cũng may cô liều thuốc chưa đủ mạnh, cô vẫn còn chịu đựng được, nên đã ra ngoài chờ tên đó xuất hiện. Khi thấy tên đó tiến vào, cô liền dùng mảnh gương vỡ kề cổ đe dọa ngược lại hắn. Vì sợ chết, hắn ta đành phải để lọt mất con mồi, đồng ý giúp cô chuốc thuốc Diêm Thiếu Quang. Diêm Thiếu Quang cứ tưởng tên đó đã giải quyết xong việc của Chi Hạ, liền không chút nghi ngờ uống cạn 3 cốc rượu hắn đưa. Sau khi xuân dược phát tác, Diêm Thiếu Quang liền quên đi nỗi ghê tởm hồi nãy đối với bà cô, lập tức chạy đến ngấu nghiến từng tấc da tấc thịt trên người bà ta. Trong lúc hai người đang triền miên khoái lạc, Chi Hạ đã cùng hai nhân viên đến quay lại tất cả. Đang hưởng thụ khoái lạc lại bị người khác phá đám khiến bà cô vô cùng xấu hổ, phẫn uất. Vì nóng lòng muốn chạy trốn, bà ta vô tình ngã đè lên thằng em nhỏ của hắn, khiến hắn đau thốn đến tận rốn. Nhìn bộ dạng của hắn bây giờ khiến Chi Hạ khoái chí châm chọc, nhất định ngày mai tin tức hắn vì đạt được dự án mà đi làm tình với phú bà sẽ được lên trang nhất. Lúc này, hắn mới biết hóa ra hắn lại bị chính người của hắn chơi cho một vố đau như vậy. Nhưng không thể làm được gì, hắn chỉ có thể nhìn cô cứ thế rời đi rồi ôm thằng em mà khóc lóc đau đớn. Lần này, Phó Tư Dã lại tiếp tục được chứng kiến thủ đoạn của Chi Hạ. Anh liền hiểu lầm cô là người có tâm địa mưu mô quỷ kế đa đoan. Sau khi ra ngoài, dù cô đã cố nôn hết rượu ra rồi, nhưng thuốc vẫn ngấm vào người khiến cả cơ thể cô đều điên dại lên. Đúng lúc này, Phó Tư Dã vừa hay đi xe đến.
Nhìn thấy cứu tinh xuất hiện, cô liền cầu xin sự giúp đỡ của anh. Nhìn thấy bộ dạng của cô như vậy, anh hiểu lầm cô nên không muốn giúp đỡ, liền bị cô vươn lên cắn một cái đau điếng vào tai. Mặc cho anh xua đuổi thế nào, cô vẫn quyết bám vào người khiến anh không thoát ra được. Thấy cô như vậy, nghĩ dù gì cô cũng là con gái, không muốn cô bị mấy tên sở khanh trước mặt lợi dụng, anh đành phải bế cô lên xe. Thế mà anh lại đưa cô đến bệnh viện, nhờ vậy anh mới biết hóa ra cô bị người ta chuốc thuốc. Sau khi tỉnh lại, cô liền muốn về nhà, nhưng bị anh cản lại bắt cô phải ở lại theo dõi. Thấy cô ngang bướng không nghe lời, anh muốn gọi cho bố cô, liền khiến cô một phen hoảng sợ. Vì muốn cản anh lại mà cô vô tình kéo anh ngã vào người mình. Đúng lúc em họ cô đến nhìn thấy cảnh này, liền muốn chất vấn cô. Rốt cuộc hai người là quan hệ gì? Anh cũng không ngần ngại tỏ vẻ có mối quan hệ mờ ám với cô, khiến cô ta tức điên lên. Nghĩ rằng cô muốn cướp cờ rút của mình, cô ta giơ tay lên định đánh người liền bị anh cản lại. Vì để đuổi cô ta đi, anh đành phải nói rằng anh đã yêu Chi Hạ ngay từ cái nhìn đầu tiên. Cô ta ấm ức không chấp nhận được sự thật, liền tức giận bỏ về. Anh giúp cô một lần, cô giúp lại anh một lần. Coi như hai người đã hòa. Thấy cô tính toán như vậy, anh ra vẻ ấm ức nhưng bị cô phớt lờ mà bỏ đi. Lần này gặp phải đối thủ như Chi Hạ, Phó Tư Dã vô cùng hiếu kỳ với người có cá tính như cô. Lúc cô chuẩn bị ra về thì phát hiện ra tên Diêm Thiếu Quang cũng ở đây. Hóa ra thằng em nhỏ của hắn bị bà cô kia đè vào quá mạnh mà bị biến chứng. Nhân tình của hắn đến nơi phát hiện ra liền làm ầm ĩ lên. Lúc này cô ở ngoài bước vào chung vui cùng bọn họ. Cô kể cho ta về việc của hắn làm ở quán bar, dọa rằng hắn bị bệnh truyền nhiễm, khiến ta sợ khiếp vía. Thấy cô lại đến đây gây chuyện, Diêm Thiếu Quang kích động quá mà lại động đến thằng em. Thấy vậy bác sĩ liền nhắc nhở hắn cẩn thận, để không ảnh hưởng đến sinh hoạt vợ chồng sau này. Dù cô đã dọa rằng hắn bị bệnh truyền nhiễm khiến ta sợ hãi, nhưng vẫn không từ bỏ mà đến bên cạnh chăm sóc hắn ta. Thấy vậy cô liền cố ý châm chọc thêm đôi ba câu rồi nhanh chóng chuồn đi trước khi hắn tức quá làm liều. Ngày hôm sau, Chi Hạ vì cảm kích chị quản gia suốt thời gian qua đã chăm sóc cô, nên đã nhân ngày sinh nhật của chị ấy, đưa chị quản gia đi shopping mua sắm. Việc này khiến chị quản gia vô cùng xúc động. Kể từ lúc cô trở về, cô đối xử rất tốt với mọi người xung quanh, bây giờ lại còn tặng quà sinh nhật cho chị ấy. Trong lúc cô đi vệ sinh, để lại chị quản gia tự mình lựa đồ, thì mẹ và tình nhân của Diêm Thiếu Quang cũng đến đây mua sắm. Bà ta vô cùng thích chiếc đầm này, nhưng không may là chiếc đầm trong tay bà ta lại quá rộng, muốn đổi sang size nhỏ hơn. Mà số lượng chỉ có 3 chiếc, trùng hợp là chị quản gia đúng lúc mặc chiếc y hệt ra ngoài. Lúc này, tình nhân cũng nhận ra đó là chị quản gia, liền mách lẻo với bà ta. Khi biết chị là người đã sỉ nhục con trai bà ta tại buổi tiệc, bà ta tức tối liền sai nhân viên lột đồ của chị ấy. Chị ấy là người mặc nó trước, cũng không dễ để bà ta ức hiếp như vậy. Nhưng sau khi nhìn thấy giá chiếc đầm là 90 triệu, chị ấy liền khựng lại. Nhân viên cũng theo phe bọn họ, muốn chị nhường lại chiếc đầm cho bọn họ. Thấy bộ dạng chị như vậy, bà ta và tình nhân được đà đắc ý lại sỉ nhục chị chỉ là hạ nhân, không có tiền mà cũng dám giành giật đồ của bà ta. Chị vừa gắng nói thêm được vài câu, bà ta đã lộng hành muốn ra tay đánh người. Đúng lúc Chi Hạ ra ngoài liền cản bà ta lại. Vừa nhìn thấy cô, bà ta có tật giật mình liền kinh hãi lùi lại. Chỉ khi tình nhân kia giải thích thì bà ta mới yên tâm, quay lại chửi bới Chi Hạ, không tiếc lời mắng cô là đồ rẻ rách, mà cũng dám bắt nạt con trai yêu quý của bà ta. Cô cũng không thèm đếm xỉa tới họ, trực tiếp muốn thanh toán chiếc váy cho chị quản gia. Nhưng tình nhân ngang ngược, khăng khăng bọn họ nhìn thấy trước, chỉ có thể là của bọn họ. Lúc này, Chi Hạ mới để ý hôm nay bọn họ lại tiếp tục mặc trùng đồ. Rõ ràng đây là chiếc áo phiên bản giới hạn số lượng chỉ có 2 chiếc, một của cô, một của chị quản gia. Lúc này, cô ta mới cứng họng không nói được gì. Lần trước đụng hàng là sợi dây chuyền, lần này lại là chiếc áo này. Chi Hạ chế giễu cô ta đã không có tiền, thì đừng mặc đồ nhái ra ngoài rồi tỏ vẻ ta đây trịch thượng. Thấy cô lại tiếp tục sỉ nhục con dâu, bà ta không chịu được liền muốn lao vào đánh người thì bị cô nhẹ nhàng hất ra. Vừa hay, tên Diêm Thiếu Quang đến nơi, không phân biệt đúng sai trực tiếp tố cô muốn đánh mẹ hắn. Thấy có con trai đến, bà ta càng ra sức chửi bới, la lối om sòm trong cửa hàng. Chi Hạ lại càng thêm châm chọc vào nỗi đau của bà ta, kể về việc con trai bà ta vừa hôm trước còn phải quỳ xuống lau giày cho cô. Bị sỉ nhục như vậy, hắn không chịu được liền cởi áo ra muốn dọa đánh cô. Nhưng cô không sợ hãi, liền giơ một chai chứa axit lên dọa ba người họ khiếp vía, vừa lùi về phía sau vừa chửi bới Chi Hạ. Nhìn thấy bộ dạng sợ chết của bọn họ, Chi Hạ càng thấy khoái chí, lại càng muốn trêu chọc họ thêm lúc nữa. Đúng lúc Phó Tư Dã đi qua nhìn thấy bọn họ đang cãi lộn liền đến chung vui. Hóa ra đây cũng là cửa hàng của nhà anh. Vừa thấy anh, Diêm Thiếu Quang đã dùng mình sợ sệt mà giải thích hắn chỉ đến mua quần áo. Sợ đắc tội với anh, hắn liền gọi nhân viên ra, muốn thu mua toàn bộ đồ trong cửa hàng này. Nhưng tổng giá trị ở đây lên đến 28 tỷ, thẻ của hắn không đủ thanh toán. Sợ mất mặt, hắn phải dùng thêm thẻ của mẹ hắn để trả nốt số còn lại. Thấy vẻ mặt đáng thương của bọn họ, chị quản gia cũng thương hại bồi thêm vài câu, chế giễu bọn họ nghèo hèn còn thích ra vẻ ta đây. Chi Hạ cũng không nữa, liền lấy chai nước axit vừa rồi lên uống. Hóa ra đó chỉ là chai nước ngọt mà thôi. Trong bộ dạng đần độn của hắn, Chi Hạ không nhịn được mà nói vài câu chế giễu. Hắn ta thấy vậy cay cú định ra tay với cô thì nhìn thấy ánh mắt như dao của Phó Tư Dã, hắn liền sợ hãi mà bỏ chạy. Sau khi hắn đi khỏi, Phó Tư Dã liền kiếm đủ cơ để mời cô đi ăn, nhưng đều bị cô phớt lờ, nói cô không phải là người anh có thể thích. Thấy cô muốn rời đi, anh muốn cản cô lại để xin WeChat.
Cô cũng không ngần ngại cho anh, rồi không nói gì cứ thế mà ra về, khiến anh bất lực mà cảm khái về thái độ kiêu chảnh của cô. Khi cô về đến nhà, không biết cô em họ Hiểu Đường của cô lại có ý đồ gì, mà lại xin được vào công ty làm thư ký của cô. Nhưng khi cô hỏi chuyện gì, cô ta cũng đều không biết làm, dù đó là em họ của cô, nhưng cũng không thể để một người không biết làm việc gì vào công ty được, cô đành phải khéo léo từ chối cô ta. Thấy vậy cô ta liền ảo tưởng cho rằng Chi Hạ là muốn nhắm vào cô ta, nói cô cướp phó tư giã của cô ta, giờ lại không để cô ta vào công ty làm. Thấy cô ta không biết điều như vậy, anh cô ta cũng không nhịn được mà lên tiếng bắt cô ta im miệng. Sau đó liền thay cô ta xin lỗi Chi Hạ, cô rộng lượng cũng không muốn chấp nhặt chuyện này nên đã vui vẻ cho qua. Hóa ra, vì hiện giờ bọn họ chưa thể đắc tội với Chi Hạ, anh ta biết điều nên mới nhẫn nhịn cô. Bọn họ vẫn luôn cho rằng tập đoàn Trấn San này là của bọn họ, là Chi Hạ trở về muốn cướp hết tất của bọn họ. Đúng là lũ người không tự biết thân biết phận. Lúc này, tên em họ lại có âm mưu xấu xa muốn khiến Chi Hạ biến mất, như vậy thì tất cả sẽ chỉ thuộc về bọn họ thôi. Ngày hôm sau, khi xe của Chi Hạ đang đi trên đường thì bị nổ lốp. Nhân lúc hai người không để ý, có hai kẻ đã lén tấn công từ đằng sau đánh ngất anh tài xế rồi bắt cô đi. Chúng dẫn cô đến một nơi hẻo lánh rồi trói cô lại. Lúc này tên bắt cóc đang gọi điện giao kèo tiền công với một ai đó, Chi Hạ liền cho rằng hắn chỉ là một kẻ bắt cóc bán người. Nhưng hóa ra kẻ chủ mưu đằng sau là Diêm Thiếu Quang. Bọn chúng đang giao kèo tiền công, nhưng Diêm Thiếu Quang hiện chưa đủ tiền, nên tạm thời trả hắn 5 triệu để hắn tát cô một cái. Thấy vậy tên bắt cóc liền đồng ý, trực tiếp đến vào mặt cô. Thấy một cái chưa đủ đã tai, hắn lại muốn trả 7 triệu để hắn tát cô thêm vào cái nữa. Nghe thấy vậy, không cần biết đối phương bên kia là ai, nhưng cô đã chấp nhận trả 14 triệu cho hắn. Thấy có tiền là sắn sáng mắt ra, liền phối hợp với cô diễn kịch cho đầu dây bên kia nghe thấy. Sau khi cúp máy, cô nhanh trí nói với bọn hắn thân phận thiên kim của tập đoàn Trấn Sơn, dù bên kia có trả bao nhiêu thì cô cũng có thể trả gấp đôi cho bọn chúng. Nhưng dù vậy, bọn chúng đã bị cô nhìn thấy mặt nên nhất quyết không chịu thỏa thuận với cô. Đúng lúc này điện thoại cô đổ chuông, hóa ra là Phó Tư Giã gọi đến. Thấy vậy cô liền nói đó là bạn trai cô Phó Tư Giã, hai người họ đã có hẹn đi ăn cùng nhau, nếu giờ cô không nghe máy nhất định anh sẽ biết cô xảy ra chuyện mà báo cảnh sát. Thấy vậy bọn chúng mới sợ hãi đe dọa cô nghe máy không được nói bừa. Vừa được nghe máy, cô liền chớp thời cơ nói cô nhớ anh, nhưng hôm nay cô không thể cùng anh ăn cơm được, nhờ anh đi xem con mèo của cô. Nó đang bị thương ở tai. Nhưng cô chưa kịp nói xong, chúng đã cúp máy. Phó Tư Giã không hiểu cô đang nói năng lung tung cái gì, liền gọi lại cho cô, nhưng điện thoại đã tắt nguồn. Lúc này anh lập tức nhận ra cô đã xảy ra chuyện, liền gọi cho chị quản gia. Sau khi tìm khắp nơi đều không thấy tung tích của cô, Phó Tư Giã đã nhớ ra gần đây có núi Tai Mèo, có một nhà máy đang khai thác quặng trên đó. Hiểu ra mật mã mà cô muốn nói, bọn họ liền đến đó tìm cô. Khi đến đó thì Phó Tư Giã thấy chiếc vòng tay của Chi Hạ dưới đất. Hóa ra trước khi bị bắt đi, cô đã lén để lại ký hiệu cho bọn họ tìm được. Biết chắc chắn là cô đã bị bắt cóc, anh liền cho người báo cảnh sát. Phía bên này, tên buôn người đã đến nơi. Hắn rất thích Chi Hạ, muốn ngồi xuống ngắm cô. Không biết cô đã cởi được trói từ khi nào, lập tức cứa vào cổ hắn một đường khiến hắn ngã xuống, rồi tự kề vào cổ cô uy hiếp bọn chúng. Cô đã chết một lần rồi, có chết lần hai cũng không để bọn chúng được như ý muốn. Thấy cô quyết liệt như vậy, bọn chúng cũng kinh hãi mà không dám ra tay. Nếu cô chết đi thì mọi chuyện bọn chúng làm đều coi như công cốc. Đúng lúc này, Phó Tư Giã đã dẫn người tìm đến nơi, liền tóm gọn được bọn chúng. Nhìn thấy anh thật sự tìm đến nơi, Chi Hạ vô cùng xúc động, nhưng lúc này cô bị kiệt sức liền ngất đi. Chuyện này đã khiến Phó Tư Giã thật sự nổi giận. Anh nhất định sẽ khiến bọn chúng phải trả giá vì đã làm tổn hại đến cô. Sau khi Chi Hạ tỉnh lại, Phó Tư Giã liền cho cô biết mẹ của Diêm Thiếu Quang đã đến đồn tự thú. Khi cô đang căm phẫn tên Diêm Thiếu Quang, thế mà lại để mẹ hắn chịu tội thay, thì hắn đã cùng tình nhân tiến vào. Lúc này không còn dáng vẻ dương dương tự đắc tỏ vẻ ta đây nữa. Bọn chúng tỏ vẻ hối lỗi, cúi đầu cầu xin cô tha cho mẹ của hắn. Hắn một mực đổ hết trách nhiệm lên đầu mẹ hắn, càng khiến cô cảm thấy bẩn mắt khi phải nhìn bộ dạng dơ bẩn đó. Thấy cô không chịu bỏ qua, bọn chúng lại trở mặt, quay về bộ dạng muốn gợi đòn như cũ, liền khiến cô bất lực mà đuổi chúng đi. Bọn chúng cũng không muốn tiếp tục khom lưng cúi người trước cô nữa, liền lập tức đi về. Lần này để Chi Hạ thoát được, mẹ hắn còn phải chịu tội thay. Nhưng hắn vẫn chưa chịu bỏ cuộc. Nếu bên cạnh Chi Hạ có thêm Phó Tư Giã thì hắn sẽ cho hai người chết cùng nhau. Trông bộ dạng hắn nguy hiểm như vậy, cũng chẳng biết có làm được tích sự gì không mà mạnh mồm. Trong lúc Phó Tư Giã đang quan tâm Chi Hạ, thì bố cô từ nước ngoài trở về đã lập tức đi đến đây. Nhìn thấy cô bị hãm hại thành ra như vậy, ông phẫn nộ nhất định sẽ tống mẹ của Diêm Thiếu Quang vào tù. Nói xong, ông liền quay qua cảm ơn Phó Tư Giã đã cứu Chi Hạ. Thấy vậy anh liền nói Chi Hạ đã nhận anh là bạn trai, thì nhất định anh sẽ bảo vệ cô thật tốt. Nghe anh nói vậy, Chi Hạ bất lực nói đó chỉ là trong lúc nguy cấp dọa bọn chúng mà thôi. Thấy hai đứa trẻ này tình tứ như vậy, bố cô liền tìm cớ ra ngoài để lại không gian riêng tư cho họ. Sau khi ông rời đi, cô chỉ tay cảnh cáo anh không được nói linh tinh trước mặt bố cô nữa. Anh liền tỉnh bơ hôn chụt một cái vào ngón tay cô khiến cô ngượng ngùng, mà rút tay lại. Không trêu chọc cô nữa, anh quay về trạng thái nghiêm túc, nghi ngờ chuyện hành tung của cô nhất định là có người thông báo cho Diêm Thiếu Quang biết. Nhưng hiện tại bọn họ vẫn chưa tìm ra được kẻ đó là ai. Lúc này ở nhà, hai đứa em họ của cô cũng đã biết tin cô bị bắt cóc đã được cứu ra. Hóa ra là do bọn họ đã tiết lộ với Diêm Thiếu Quang.
Nhưng dù cho mẹ của hắn đã bị bắt, thì bọn họ cũng tin chắc hắn vẫn còn cần đến sự giúp đỡ của họ, để trả thù Chi Hạ, tuyệt đối sẽ không khai ra họ là đồng phạm. Sau khi Chi Hạ xuất viện, liền đi đến xem cuộc phỏng vấn mà Diêm Thiếu Quang tự tổ chức để minh oan cho bản thân. Trước mặt phóng viên, hắn tỏ ra vô cùng tốt bụng và hiểu chuyện, đứng ra thay mặt mẹ hắn xin lỗi và quyên góp 350 triệu cho quỹ phụ nữ và trẻ em. Chứng kiến bộ mặt tiểu nhân của hắn, tự tay đẩy mẹ mình vào tù, giờ lại đem bà ta ra để nâng cao danh tiếng. Hai người đều cảm thấy con người của hắn vô cùng kinh tởm. Sau khi phỏng vấn xong, Diêm Thiếu Quang được người trong nhóm phóng viên dẫn đi đến một nơi hẻo lánh, rồi ra tay đánh ngất. Trong lúc mê man, hắn luôn mồm gọi tên chị Lý, chính là bà cô ở quán bar hôm trước. Khi tỉnh lại thấy trước mặt là Chi Hạ và Phó Tư Dã, hắn hoảng hốt không biết hai người định làm gì hắn, la hét kêu cứu nhưng không có tác dụng. Người của Chi Hạ thấy hắn trướng mắt liền đến đấm vào thắt lưng của hắn khiến hắn kêu la thảm thiết. Chi Hạ và Phó Tư Dã phối hợp kẻ tung người hứng, dọa hắn rằng ở đây trong phạm vi 10 km không một bóng người, dù có rạch thắt lưng, đánh gãy hai chân của hắn, cũng không ai phát hiện ra. Thấy vậy hắn liền ngoan ngoãn quỳ xuống xin tha. Chi Hạ cũng không muốn tự làm bẩn tay mình, liền để một mình hắn ở đây tự sinh tự diệt, nếu may mắn sẽ có người đến cứu. Chi Hạ và Phó Tư Dã không thèm đoái hoài đến hắn, thản nhiên vui vẻ ra về, mặc cho hắn gào thét cầu xin trong vô vọng. Sau khi ra về, Phó Tư Dã đã nói chuyện thẳng thắn với cô. Tuy anh không biết trước đây cô đã gặp phải chuyện đau khổ gì, nhưng giờ đây anh thật sự rất thích cô, muốn nghiêm túc theo đuổi và ở bên cạnh bảo vệ cô. Nghe vậy, dù Chi Hạ chưa thật sự tin nhưng cô cũng đã có chút rung động với anh. Tôi cũng tin chắc rằng lần này Chi Hạ đã tìm được tình yêu đích thực của mình rồi. Còn các bạn thì sao? Đã tìm được tình yêu đích thực chưa đó? Tên Diêm Thiếu Quang bị trói ở đó, một ngày sau mới có người phát hiện ra rồi đưa đến bệnh viện. Sau việc lần này, hắn càng quyết tâm phải giết Chi Hạ. Trong hai người bọn họ, chỉ có một người được sống sót sau cùng. Không biết sau bao lần vô tích sự, tiếp theo đây hắn có làm ra được chuyện gì không? Hay lại lần nữa gậy ông đập lưng ông? Mọi người hãy cùng tôi đón xem diễn biến tiếp theo nhé. Hôm nay hai bố con Chi Hạ được mời đến tiệc mừng thọ của Phó Lão Thái gia. Trong lúc bố cô đi giao lưu với các đối tác, Diêm Thiếu Quang vẫn luôn ở một góc âm thầm theo dõi cô. Hắn đang trực chờ sẵn, chỉ cần có cơ hội sẽ lập tức hạ bệ cô. Khi cô đang ở trong WC, tình cờ gặp được chị Lý, chính là bà cô hôm trước đã cùng với Diêm Thiếu Quang ABC ở trong quán bar bị Chi Hạ quay lại. Vừa nhìn thấy Chi Hạ, chị ta khó chịu thắc mắc sao cô lại vào được đây. Nhưng cô không thèm để ý đến chị ta, liền bị cô ta bắt bẻ rằng cô không có tên trong danh sách khách mời. Đòi kiểm tra thư mời của cô. Chị ta cho rằng Chi Hạ đến đây là vì muốn quyến rũ Phó Tư Dã, khinh thường cô thấp kém, cho dù cô có lột sạch đồ đến trước mặt anh, thì anh cũng chỉ thấy cô dơ bẩn thôi. Đúng lúc Phó Tư Dã nghe được, liền đi vào chất vấn chị ta đã đánh răng chưa mà sao mồm thối thế. Vừa thấy anh, mắt chị ta đã sáng trưng lên, định đến lấy lòng anh, nhưng anh lại cùng Chi Hạ nói chuyện tình tứ, thả thính qua lại mà không thèm để ý đến chị ta, khiến chị ta ghen tị không tiếc lời chê bai Chi Hạ trước mặt anh, nhưng lập tức bị anh bóc mẽ. Hóa ra chị ta còn không được mời đến đây, vậy mà còn dám tỏ vẻ ta đây với Chi Hạ, người được anh đích thân mời đến. Khi biết anh đang theo đuổi cô, chị ta liền nín họng không dám nói thêm câu nào nữa. Sau khi chứng kiến mọi chuyện, Diêm Thiếu Quang lại tìm thêm được một đồng minh mới. Hắn lại muốn dùng thân xác của hắn để quyến rũ chị ta. Khi chị ta bị lộ ra là người trà trộn vào đây để quyến rũ Phó Tư Dã, mấy cô gái vừa nãy còn ra sức nịnh nọt lấy lòng, giờ đã quay lưng sỉ nhục chị ta là bà cô háo sắc chỉ thích trai trẻ trắng trẻo thơm tho. Trong lúc chị ta đang vô cùng tủi nhục, Diêm Thiếu Quang đã bước vào giải vây, khiến chị ta như gặp được cứu tinh của đời mình, liền vui vẻ tươi cười với hắn. Hắn mới chỉ dùng vài lời ngon tiếng ngọt đã có thể khiến chị ta quên hết sự xấu hổ vừa rồi, ở trước mặt mấy cô gái kia, vừa rời đi vừa nắn bóp bờ mông quyến rũ của hắn, khiến bọn họ cực kỳ khinh bỉ. Phía dưới, hai bố con Chi Hạ đang tặng quà mừng thọ cho Phó Lão Thái gia. Ông ấy cũng rất vui mừng nhận lấy món quà đó. Nhưng khi mở ra, thì đó lại là một chiếc đồng hồ bình thường khiến lão phu nhân vô cùng phẫn nộ. Kỳ lạ là đây lại không phải món quà mà hai bố con Chi Hạ chuẩn bị, khiến hai người rất hoang mang không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Lúc này, hai đứa em họ của cô đang đứng phía sau nở nụ cười đắc ý, đây chắc chắn cũng là do bọn chúng đứng phía sau giở trò. Trong lúc mọi người đang trách tội hai bố con Chi Hạ, cô đã nhanh trí thừa nhận chiếc đồng hồ này đúng là món quà cô chuẩn bị. Chiếc đồng hồ này chỉ đúng 2 giờ 07 phút. Tương truyền rằng Bành Tổ sống đến 207 tuổi. Cô tặng chiếc đồng hồ này cho ông, chính là mong rằng ông cũng có thể hưởng thọ đến 207 tuổi giống như Bành Tổ. Nghe cô nói vậy, khiến Phó Lão Thái gia vô cùng thích thú, không ngừng tán thưởng cô. Hai đứa em họ của cô không ngờ cô lại có thể tự mình thoát được lần này, liền nhanh chóng tiến hành kế hoạch tiếp theo. Tên em họ đã cho người trút thuốc mê vào đồ uống của Phó Tư Dã, với ý đồ biến anh thành người của cô em họ, để hai người gạo nấu thành cơm. Lúc này, Phó Tư Dã và Chi Hạ đang tình tứ bên nhau, thì tên em họ đến lừa cô rằng có chuyện cần nói để dụ cô đi chỗ khác. Sau khi uống hết ly rượu trong tay, đầu Phó Tư Dã đột nhiên choáng váng, người của tên em họ thấy vậy liền đến giả vờ hỏi thăm, rồi đưa anh vào phòng nghỉ ngơi. Anh còn đang nghĩ do hôm nay uống nhiều rượu nên mới nóng bức khó chịu như vậy, thì cô em họ của Chi Hạ đã lao vào người anh dồn dập hỏi han. Dù không tỉnh táo nhưng anh vẫn kiên quyết đuổi cô ta đi, khẳng định trong lòng anh chỉ có một mình Chi Hạ thôi. Vậy mà cô ta vẫn cố chấp bám víu lấy anh. Trong cơn ảo ảnh, anh đã nhìn cô ta thành Chi Hạ, khiến cô ta gần như thành công đạt được ý đồ,
nhưng lý trí anh vẫn vượt qua được cám dỗ, chắc chắn cô ta không phải chi hạ của anh, nên đã đẩy cô ta ra. Thấy vậy, cô ta thừa nhận đã cho anh uống xuân dược, nói nếu anh còn không chịu giải tỏa thì sẽ chết. Nhưng cô ta đã quá coi thường anh rồi, anh thà chết cũng không động vào người cô ta. Nói xong anh liền bỏ ra ngoài. Lúc này, chi hạ vừa hay trở về thì bị Phó Tư Dã bắt gặp, anh liền ôm lấy cô cầu cứu. Biết anh bị hạ thuốc, cô muốn đưa anh đến bệnh viện nhưng anh đã ngăn cản cô. Hôm nay là mừng thọ của ông, Anna không muốn làm lớn chuyện ảnh hưởng đến tâm trạng của ông. Thấy vậy, cô đành tạm thời đưa anh vào phòng cô trước rồi tính. Thấy hai người đi vào phòng, em họ lại càng thêm căm hận cô hết lần này, đến lần khác phá hỏng chuyện tốt của ta. Ở trong phòng, Chi Hạ đang không biết phải làm gì, muốn đi lấy khăn cho Phó Tư Dã, thì bị anh kéo lại đè cô xuống giường. Cứ tưởng hôm nay sẽ là một đêm nóng bỏng bên nhau của hai người, nhưng không. Anh còn chưa kịp làm tới thì đã mau chóng đứng dậy rồi chạy vào nhà tắm. Chi Hạ lo lắng lập tức đuổi theo anh. Khi vào đến bên trong, thì thấy anh đang dùng vòi nước xả vào người để vơi bớt cơn thèm khát. Nhưng Chi Hạ thì ngược lại, nhìn thấy những múi sầu riêng đẹp ngất ngây của anh, cô lại không kiềm chế được mà thách thức anh. Lúc này, em họ, ở ngoài vì biết mẹ của Phó Tư Dã ghét loại con gái quyến rũ con trai mình, nên gọi bố mẹ hai người đến, nói dối rằng anh xảy ra chuyện ở bên trong, bảo họ mở của phòng Chi Hạ vào kiểm tra. Khi họ xông vào liền thấy chiếc áo của Phó Tư Dã ở giường. Đúng lúc Chi Hạ mặc đồ tắm ở bên trong bước ra, liền bị ta chất vấn, mắng cô là đồ vô liêm sỉ, nhân lúc Phó Tư Dã say rượu đã lừa anh tới đây. Mẹ của anh thấy vậy đã tức giận, vừa lớn tiếng tra hỏi cô thì anh đã mặc áo tắm bước ra bảo vệ cô, nói anh uống rượu say, lên phòng nghỉ thì vừa hay gặp cô. Tên em họ của Chi Hạ muốn đổ thêm dầu vào lửa nên châm chọc hai người, nếu chỉ muốn nghỉ ngơi, thì sao hai người lại cùng nhau mặc áo tắm bước ra từ bên trong. Trong lúc hai người không biết giải thích sao với bố mẹ hai bên, thì ông nội anh đã tiến vào giải vây giúp anh, nói hai người đang yêu đương hẹn hò thì có thể là làm gì chứ. Bố mẹ hai người nghe vậy vô cùng bất ngờ, muốn biết hai đứa hẹn hò từ khi nào. Phó Tư Dã liền chớp lấy thời cơ, nói rằng hai người đã hẹn hò được một thời gian dài rồi, chỉ là chưa có cơ hội để nói thôi. Ông nội của anh cũng vô cùng hào hứng muốn nhanh chóng kết thông gia với nhà Chi Hạ, khiến anh vô cùng mãn nguyện mà đồng ý. Mọi chuyện xong xuôi, người lớn cũng ra ngoài để hai người tận hưởng không gian riêng tư. Hai đứa em họ của Chi Hạ không thể ngờ hai kế hoạch mà bọn chúng tốn công sắp đặt, lại là thứ giúp Chi Hạ nhanh chóng đến với Phó Tư Dã hơn. Nếu hai người kết hôn thì với sự hỗ trợ của Phó Thị, thì bọn chúng càng khó có thể lấy được tập đoàn Trấn San. Bọn chúng chỉ còn cách nhanh chóng rút lương từ đáy bạc. Hôm nay, Chi Hạ bị sốt 39 độ, hôn mê miên man, Phó Tư Dã vẫn luôn ở bên chăm sóc cho cô. Trong lúc hôn mê, cô lại mơ về ngày cô tự tử, miệng không ngừng thì thào kêu cứu khiến Phó Tư Dã vô cùng lo lắng. Mãi sau cô mới tỉnh lại được từ cơn ác mộng, nhìn thấy anh vẫn luôn ở bên cạnh chăm sóc mình, cô cảm thấy rất an tâm, liền kéo anh nằm xuống bên cô. Khi hai người đang tỉnh tứ thì chị quản gia hốt hoảng chạy vào báo tin với hai người, tối qua bố cô gặp nạn, hiện đang ở trong bệnh viện. Nghe vậy, hai người lập tức đến bệnh viện. Đến nơi, bác sĩ thông báo rằng bố cô bị đánh vào đầu khiến não bị tổn thương nặng, ngoài ra còn bị tụ máu trong. May mắn là được cấp cứu kịp thời nên không còn nguy hiểm nữa, nhưng chưa biết khi nào ông có thể tỉnh lại được. Cô và chị quản gia đau khổ tự trách, nhưng Phó Tư Dã đã nói với hai người rằng bố cô không phải là tai nạn, mà là có người cố ý hãm hại. Khi cô đang thắc mắc kẻ đó là ai thì em họ đến, nói chắc chắn là kẻ thù của cô ở bên ngoài đã gây ra, ba bố con nhà đó đổ hết lỗi lên người cô, làm liên lụy đến bố cô khiến Phó Tư Dã vô cùng tức giận, lập tức muốn đuổi bọn họ ra ngoài. Nhưng em họ lại giả bộ ủy khuất, khuyên anh tránh xa Chi Hạ ra, nếu không sẽ bị cô làm liên lụy. Anh trướng tai gai mắt, liền nói chuyện này cứ đợi anh điều tra rõ rồi hẵng nói. Trước đây, vì bọn chúng là người nhà của Chi Hạ nên anh mới nhượng bộ, nếu còn dám tiếp tục tổn hại đến cô, anh nhất định sẽ không tha cho bọn chúng. Nói xong, anh liền đuổi ba kẻ trướng mắt đó ra ngoài. Ra đến ngoài, bọn chúng liền lộ bộ mặt thật, chắc nịch rằng cảnh sát sẽ không điều tra ra được chuyện này có liên quan đến chúng. Trong lúc bố của Chi Hạ còn hôn mê, chính là thời điểm thích hợp để bọn chúng chiếm lấy tập đoàn Trấn San. Đến lúc đó, Chi Hạ cũng không thể nào chống lại bọn chúng được nữa. Lúc này, Diêm Thiếu Quang đang ôm ấp bà cô, đắc ý vì Chi Hạ đang phải khổ sở khi bố cô gặp nạn. Bà cô bên cạnh cũng vui mừng không kém, vì hắn đã phục vụ chị ta tận tình suốt những ngày qua, nên hắn muốn gì chị ta cũng sẽ đáp ứng. Thấy vậy, hắn lại vui mừng quấn lấy chị ta mà hôn hít. Phía bên Chi Hạ, cổ phiếu của công ty đang giảm mạnh, có vẻ có người đang cố ý bán cổ phiếu công ty ra ngoài. Chuyện này có thể khiến các cổ đông bất mãn mà gây áp lực cho cô. Hai người đang lo lắng thì ba bố con nhà kia lại đến đề nghị cô tạm thời từ bỏ vị trí CEO, nhường lại cho tên em họ để ổn định cổ phiếu của công ty. Chi Hạ nghe vậy rất bất mãn, bố cô còn đang nằm viện mà bọn họ lại đến đây nói những lời này. Tên em họ liền chen ngang, nói tất cả là vì muốn tốt cho công ty thôi. Chi Hạ không thèm quan tâm, tập đoàn Trấn San là do bố cô sáng lập nên, cô nhất định sẽ tìm cách để giải quyết mọi chuyện ổn thỏa. Nhưng bọn chúng không chịu bỏ cuộc. Buổi họp cổ đông sắp tới, các cổ đông sẽ bầu lại người đảm nhận vị trí CEO, khuyên cô nên từ chức trước khi bị đuổi khỏi công ty, nếu không sẽ xấu hổ lắm đó. Chi Hạ cũng không thèm nói nhiều, lập tức gọi chị quản gia ra tiễn bọn họ về. Ngày hôm sau, cuộc họp cổ đông đã diễn ra, các cổ đông đồng loạt bỏ phiếu cho tên em họ lên đảm nhận vị trí CEO. Nhưng vị trí của Chi Hạ là do bố cô chỉ định, chỉ có ông ấy mới có quyền yêu cầu cô từ chức.
Thấy vậy, chú của cô liền dùng kế khích tướng, trách cô chỉ biết quan tâm đến lợi ích cá nhân, càng không xứng được làm CEO. Nghe vậy, các cổ đông cũng đồng tình với ông ta, tất cả đồng loạt giơ tay bầu tên em họ làm CEO. Ông ta đắc ý vì số phiếu là 5-1, đang định tuyên bố kết quả thì Chi Hạ đã ném về phía ông ta một tập tài liệu, trong đó chứa chứng cứ tham ô của hai bố con ông ta. Tên em họ xem qua lập tức chột dạ, vừa xé hết chứng cứ vừa luôn mồm phủ nhận. Nhưng đó chỉ là bản sao thôi, Chi Hạ chế giễu hắn thích thì cứ tùy ý mà xé. Lúc này, mấy cổ đông bắt đầu lung lay, không còn tin vào hai bố con nhà đó nữa. Ông ta không còn gì để chối cãi, chỉ có thể mặt dày đổ lỗi cho Chi Hạ quá tàn nhẫn, lại có thể đối xử với người thân của mình như vậy. Nhưng sự việc đến nông nỗi này đều do bố con ông ta tự mình chuốc lấy, cũng đâu phải là lỗi của cô, bây giờ thì hai người cứ chờ đợi được cảnh sát áp giải đi. Lúc này, bên phía Diêm Thiếu Quang cũng đã biết tin, hắn còn dám chê tên em họ của Chi Hạ vô dụng mà không biết tự nhìn lại mình. Tình nhân của hắn bắt đầu thấy sợ, khuyên hắn nên từ bỏ chuyện này để tránh rước họa vào thân. Nhưng hắn ngoan cố không chịu, vừa thấy chị Lý gọi đến, hắn liền niềm nở lập tức muốn đi gặp chị ta. Thấy vậy, tình nhân nghi ngờ, chất vấn mối quan hệ của bọn họ, nhưng lập tức bị hắn cảnh cáo, hoặc ngoan ngoãn nghe lời hoặc cút khỏi nhà hắn. Nói xong hắn liền quay người bỏ đi. Lúc này, ta cũng bắt đầu phải nếm trải một phần đau khổ mà Chi Hạ phải chịu, chỉ biết nhẫn nhịn không thể phản kháng. Khi đến chỗ hẹn, Diêm Thiếu Quang vừa gặp đã ra vẻ nịnh nọt bà cô, bọn họ không ngờ Chi Hạ lại lợi hại như vậy. Nhưng chuyện đó cũng không quan trọng, chị ta đắc ý vì đã thỏa thuận mua lại toàn bộ cổ phần của các cổ đông. Hiện giờ, chị ta là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Trấn Sơn. Vì vậy, chị ta không muốn phải dùng chung đàn ông với người phụ nữ khác, liền bắt Diêm Thiếu Quang bỏ tình nhân kia đi. Đến lúc đó, chị ta sẽ cho hắn làm CEO của tập đoàn Trấn Sơn. Nghe vậy, hắn liền hớn hở nhận lời. Vừa về đến nhà, hắn đã đưa 10 tỷ cho tình nhân để đuổi ta đi. Ta không chấp nhận nổi, hắn đường đường là một CEO của tập đoàn Du Hoa, lại vì tiền mà đi làm trai của bà cô kia. Ta chế giễu hắn đúng là một kẻ ngu ngốc nực cười, liền ăn một cái tát của hắn. Lúc này, mối quan hệ của bọn họ chẳng khác gì người dưng nước lã, hắn cấm cô không được xuất hiện trước mắt hắn nữa. Đúng là thằng đàn ông hèn hạ, chỉ biết lợi dụng phụ nữ để đạt được mục đích, đến khi có được rồi thì lại coi như rác mà vứt đi không thương tiếc. Ngày hôm sau, Chi Hạ và Phó Tư Dã đang vui mừng vì tình hình của bố cô đã có chuyển biến tốt, thì bắt gặp tình nhân hốt hoảng đến bệnh viện. Hóa ra vì Chi Hạ tử cùng đứa con trong bụng nên con của Diêm Thiếu Quang và ta không thể chữa khỏi bệnh. Hiện tên Diêm Thiếu Quang vô nhân tính kia đã nợ tiền thuốc hơn 3 tháng, khi bệnh viện thông báo, thì hắn nói hắn đã không còn quan hệ gì với hai mẹ con ta nữa, nên bệnh viện không thể tiếp tục cấp thuốc cho đứa bé. Ta không thể ngờ tên Diêm Thiếu Quang lại có thể nhẫn tâm bỏ rơi đứa con của bọn chúng như vậy. Mặc cho tình nhân hết lời cầu xin, bác sĩ cũng không thể nào làm khác được. Chỉ khi ta thanh toán hết 350 triệu tiền viện phí, thì bệnh viện mới có thể tiếp tục cấp thêm thuốc được. Lúc này, ta chỉ có thể bất lực nhìn bác sĩ rời đi. Chứng kiến hết mọi chuyện như vậy, Chi Hạ không bỏ đi mà tiến lại đó. Ban đầu ta còn giãy giụa vì nghĩ cô đến để cười cợt mình. Nhưng Chi Hạ chỉ là quan tâm hỏi han ta về chuyện bị Diêm Thiếu Quang đánh. Thấy cổ áo của ta bị rách tả tơi, cô liền cởi áo khoác vào cho ta. Bây giờ Diêm Thiếu Quang đã tàn nhẫn vứt bỏ hai mẹ con cô ta như vậy, Chi Hạ cũng không còn cảm thấy thù hận nữa, chỉ là đồng cảm với cô ta. Hai người phụ nữ bọn họ đều vì tên cặn bã đó mà hết lòng, nhưng cuối cùng đổi lại được gì chứ? Chi Hạ ngỏ lời muốn cùng cô ta trả thù tên Diêm Thiếu Quang đó, khiến hắn phải trả giá cho những tội ác mà hắn gây ra. Ngày hôm sau, Chi Hạ đã sắp xếp xong buổi ra mắt cho Diêm Thiếu Quang. Hắn và bà cô Lý vừa đến nơi đã tỏ vẻ ta đây. Hắn còn mạnh mồm tuyên bố slogan mới của công ty, hiệu quả, đổi mới, chân thành. Hắn nhất định sẽ đưa tập đoàn Trấn Sơn lên một tầm cao mới. Hắn nói xong, Chi Hạ không nhịn được mà bật cười. Chế giễu hắn thật không biết xấu hổ, hắn mà cũng nói ra được hai chữ chân thành, loại người như hắn mà cũng đòi xứng làm CEO. Mọi người xung quanh không hiểu hắn đang làm trò gì ở đây, đều đồng lòng ủng hộ Chi Hạ. Thấy vậy, Diêm Thiếu Quang và bà cô Lý tức giận muốn gọi bảo vệ đuổi cô ra ngoài. Nhưng Chi Hạ lại cho bảo vệ đưa tình nhân vào, khiến hắn và bà cô Lý hoảng hốt liền muốn đuổi cô ta đi. Nhưng cô ta và Chi Hạ không thèm để tâm, liền mở video quay lại cảnh Diêm Thiếu Quang lên kế hoạch hại chết bố mẹ của Tần Chi Hạ, cho mọi người cùng xem. Thấy vậy, Diêm Thiếu Quang hoảng hốt muốn đến cướp lấy chứng cứ, nhưng bảo vệ đã kịp thời cản lại. Hắn hại chết 4 đứa con của hắn và cô, sau khi chiếm hết tài sản nhà họ Tần, còn trơ trẽn muốn lấy máu cuống rốn của đứa con trong bụng Chi Hạ để cứu con của hắn và tình nhân, dồn ép Chi Hạ đến đường cùng khiến cô không chịu được mà tự tử. Bây giờ lại vì vị trí CEO này, không những vứt bỏ vợ sắp cưới, còn mặc kệ sống chết của chính đứa con ruột của hắn. Đúng là loại lòng lang dạ thú. Lúc này, bà cô Lý vẫn mù quáng mê trai trẻ mà bênh hắn bất chấp. Nhưng Chi Hạ cũng nhanh chóng đưa cho chị ta xem đoạn video khác của Diêm Thiếu Quang. Trong đó có kế hoạch vừa rồi, mà hắn hợp tác với thằng em họ của Chi Hạ hãm hại bố cô. Hơn nữa, hắn còn thừa nhận nếu không phải vì để mượn tay chị ta để đánh bại Chi Hạ, hắn tuyệt đối không thèm đụng đến loại người vừa già vừa ngu như chị ta. Nghĩ đến thôi đã thấy buồn nôn. Lúc này, hắn còn muốn lấp liếm, nói rằng đó chỉ là hiểu lầm thôi, nhưng lập tức nhận một cú và đau đớn của chị ta. Đã ăn bám phụ nữ, lại còn tỏ vẻ thượng đẳng. Thấy không còn cơ hội nữa, lại nghe Chi Hạ đã gọi cảnh sát đến, hắn liền co giò bỏ chạy. Khi xuống đến bãi đỗ xe, hắn chưa kịp lên xe chạy thoát đã bị Chi Hạ chặn lại.
Lúc này, cô cũng thừa nhận cô chính là Tần Chi Hạ, người vợ cũ đã bị từng hết mực yêu thương hắn, nhưng đã bị hắn lợi dụng, khiến cô tan nhà nát cửa mà phải tự tử. Ban đầu mới nghe xong hắn còn kinh hãi không thể tin được mà ngã ngửa ra sau. Nhưng sau khi định thần lại, dù gì hắn cũng phải chết, đã vậy thì hắn quyết tâm kéo cô phải chết cùng. Vừa nói hắn vừa cầm gậy tiến về phía cô. Lúc này ở phía xa, cô em họ của Chi Hạ đã nghe thấy hết cuộc nói chuyện của hai người. Thấy Diêm Thiếu Quang định đuổi giết Chi Hạ, cô ta không có ý định cứu giúp mà nhanh chóng bỏ về. May mắn là Phó Tư Dã nhanh nhạy đã kịp thời đến đỡ một gậy cho cô, rồi tẩn cho hắn một trận. Nhân lúc hai người đang lo lắng hỏi han nhau, hắn lén lấy một con dao ra rồi nói lời khiêu khích Phó Tư Dã, khiến anh tức giận mà lao bổ về phía hắn. Thấy đạt được ý đồ, hắn lập tức đâm vào người anh một nhát khiến anh lập tức gục ngã rơi vào hôn mê. Em họ của Chi Hạ nhanh như vậy đã điều tra ra được toàn bộ thông tin của Tần Chi Hạ. Ta biết được ngày mà Tần Chi Hạ cắt ti tự tử, cũng chính là ngày mà Kỷ Chi Hạ nhảy sông Tư Vẫn. Trùng hợp hơn nữa là, từ khi Kỷ Chi Hạ tỉnh lại, tính tình đã thay đổi, hoàn toàn như một người khác vậy. Từ một người chỉ biết yêu đương bi lụy, chỉ sau một đêm đã có thể dễ dàng quản lý mọi việc của công ty. Kỷ Chi Hạ trước đây cũng không hề quen biết Diêm Thiếu Quang, nhưng vừa trở về đã liên tục gây khó dễ, hành hạ hắn như kẻ thù không đội trời chung. Dựa vào những điều này, ta liền nghi ngờ Kỷ Chi Hạ hiện giờ chính là Tần Chi Hạ. Phía bên Phó Tư Dã, cũng may vết đâm không quá sâu nên không nguy hiểm gì đến tính mạng, chỉ cần tĩnh dưỡng là sẽ nhanh chóng khỏe lại. Thấy con trai mình vì Chi Hạ mà ra nông nỗi này, mẹ anh không chấp nhận được mà gào khóc thương tâm. Bà ấy không hiểu cô có điểm gì tốt, mà khiến con trai bà sẵn sàng hy sinh tính mệnh để bảo vệ cô như vậy. Càng nghĩ bà ấy càng tức giận mà chửi rủa Chi Hạ. Cô cũng tự trách mà cúi người nhận hết lỗi về mình. Sau khi biết được bí mật của Chi Hạ, em họ không chờ được nữa, liền đem chứng cứ đến cho mẹ của Phó Tư Dã xem. Ta một mực khẳng định Chi Hạ đã bỏ bùa Phó Tư Dã, mới khiến anh mê mẩn cô đến vậy. Bà ấy cũng nhìn ra được Kỷ Chi Hạ sau khi tỉnh lại như biến thành một người khác, liền tin lời ta rồi đi tìm một pháp sư trừ tà đến. Ông ta nói rằng lần này Phó Tư Dã đã gặp phải đại nạn, nhưng ông ta đưa cho bà ấy một gói bột, tự tin nói rằng chỉ cần cho Chi Hạ ăn vào, linh hồn bên trong sẽ lập tức bị đẩy ra và tan biến. Sau khi Phó Tư Dã xuất viện về nhà, ông nội vui mừng muốn sớm tổ chức hôn lễ cho anh và Chi Hạ. Trong lúc mọi người không để ý, bà ấy đã lén trộn gói bột mà tên pháp sư trừ tà kia đưa cho vào bát súp của Chi Hạ. Đến lúc bưng ra, bà ấy muốn đưa bát súp đó cho cô, thì lại bị Phó Tư Dã nhanh tay lấy hai bát súp khác. Để không làm mọi người nghi ngờ, bà ấy đành phải nhận lấy bát súp về. Phó Tư Dã thấy bà mãi không chịu ăn liền lo lắng hỏi thăm, lo sợ bị phát hiện, bà đành phải ăn một miếng. Nhưng một lúc sau, bà bị đau bụng dữ dội, không chịu nổi liền phải ôm bụng chạy vào nhà vệ sinh. Kết quả là bị tiêu chảy suốt cả buổi chiều, khiến mọi người lo sốt vó muốn đưa bà đến bệnh viện kiểm tra. Sợ làm lớn chuyện nên bà ấy thừa nhận với mọi người toàn bộ sự thật. Sau khi biết chuyện bà ấy vì nghe lời em họ của Chi Hạ mà ghét bỏ cô, lại còn đi tin lời bọn pháp sư dởm mà làm ra những chuyện này, ông nội nổi trận lôi đình của trách bà ấy ngu ngốc tin người, bắt bà ấy phải xin lỗi Chi Hạ. Nhưng cô không đành lòng, liền ra mặt nói giúp cho bà ấy. Lúc này, bà ấy cũng hối hận, liền gọi cho em họ của Chi Hạ cắt đứt quan hệ với ta. Bà ấy không ngờ ta lại là loại người như vậy, hại bà bị cả nhà giận dỗi trách mắng, giờ bà cấm ta không được đến nhà bà ấy nữa, khiến ta vô cùng thất vọng. Đúng lúc này, Chi Hạ đến nơi, cô thừa nhận cô chính là Tần Chi Hạ. Cô cũng biết chuyện ba bố con đã hãm hại bố cô ra sao. Lần này, cô nhất định sẽ không bỏ qua cho bọn họ nữa. Nói xong, cô liền quay người bỏ đi. Ta đang thất thần suy sụp thì bố của về đến nơi. Liền sợ hãi kể hết với ông ta, hôm nay cô đã chính miệng thừa nhận là Tần Chi Hạ, còn đe dọa sẽ không bỏ qua cho bọn họ. Quyết tâm sẽ không buông tha cho Chi Hạ, nhất định sẽ để Phó Tư Dã biết thân phận thật của cô. Hôm sau là ngày giỗ của bố mẹ Tần Chi Hạ, ta liền đến tìm Phó Tư Dã muốn đưa anh đi tìm hiểu sự thật về thân phận của Chi Hạ. Khi Chi Hạ đang thắp hương cho bố mẹ cô, ta đã dẫn Phó Tư Dã đến nơi. Thấy anh nghi ngờ hỏi thì cô không chần chừ mà thừa nhận. Ta thấy vậy thì đắc ý, muốn tố cáo cô với ông nội và bố mẹ của Phó Tư Dã. Còn nói có thể cô sẽ bị đưa đi làm thí nghiệm nghiên cứu. Nhưng mọi chuyện không hề như cô ta mong đợi. Anh vui vẻ bước đến trước mộ của ba mẹ cô, tự giới thiệu bản thân và hứa với họ nhất định sẽ chăm sóc tốt cho Chi Hạ. Nhìn thấy hai người vui vẻ như vậy, ta không cam lòng nhưng cũng không làm gì được, chỉ có thể tức đỏ mắt đứng nhìn hai người âu yếm bên nhau. Nhanh như vậy đã đến ngày tổ chức hôn lễ của Chi Hạ và Phó Tư Dã. Hôm nay cũng là ngày Diêm Thiếu Quang bị kết án tử, ba bố con nhà kia cũng đã nhận hình phạt thích đáng. Giờ đây hai người đã có thể hạnh phúc sống bên nhau rồi. Nhìn cô dâu của mình xinh đẹp động lòng người như vậy, Phó Tư Dã không kìm được lòng mà muốn hôn cô. Bộ phim đến đây là kết thúc rồi, cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hãy đón xem các bộ phim tiếp theo của mình nhé. Nếu các cậu thấy hay, thì hãy đăng ký kênh và bật thông báo để xem tập mới nhất nhé. Đừng quên bấm like để giúp mình có thêm động lực ra nhiều video hơn nhé. Cảm ơn các cậu đã quan tâm và ủng hộ kênh của mình nè.